Suzuki XL7 nâng cấp bi gầm F10. Đây là một cặp bi gầm F10 có kích thước là 3 inch, công suất cốt là 35W và pha là 40W. Bi này thì lắp zin nha. Khách lựa chọn bi nhiệt màu là 5.500, ánh sáng trắng để đi trong thành phố. Bi này thì mình lắp sẽ có mắt quỷ. Mắt quỷ màu đỏ. Bây giờ thì mình sẽ test ánh sáng thực tế cho mọi người xem nha. Và đây là ánh sáng thực tế của bi gầm F10. Đó, ánh sáng màu trắng. Có pha này. Đó, rất là sáng.